hết mà. Chứ gọi điện thì cũng nói chuyện thôi chứ cũng đâu có giải quyết được việc gì đâu. Nhắn tin đi rồi có gì rồi em gửi video hoặc là mong muốn như thế nào anh em cứ nhắn tin rồi mình sẽ trả lời. Còn trả lời trên đây thì mình đọc comment và mình trả lời thôi, chứ mình cũng không nhớ anh em nào anh em nhé. Mình không nhớ anh em nào anh em nhé. Mình không nhớ anh em nào đâu anh em nhé. Mình không nhớ anh em nào đâu. Mình không nhớ anh em nào đâu nhé. Mình không nhớ anh em nào đâu anh em ơi.